Đây, chuẩn bị cho bác chủ đây này. Mình nhà bác đây này. Mọi người ngắm xem không gian của nhà bác nhá. Đấy, thấy chưa? Mấy anh em ở chung một chỗ, một mình ông ạ, trông nom tất cả những cái chỗ cơ người ở đây. Đấy, đẹp chưa? Không gian đấy, view đấy, khủng khiếp không? Chưa? Đẹp không? Thấy không? Mình ra chuẩn bị bắc hết khu này. Chạy man khủng khiếp. Đấy, đây. Để chuẩn bị tập kết rồi.